Okay, you got this one? Now, forget. Before we review the reported speech, I just have something to remind you about the self-study period. We have the self-study period on Thursday, right? So when you have the self-study period, you will go to the link. I believe that the homeroom teacher have sent you the link for self-study, right? So follow the link, read the theory, read the rules for the self-study content, and then do the exercise on the Google link, okay? The Google form link. And you have to finish it before 4:30 every Friday, okay? Rồi, nhớ là làm cái nội dung tự học nha, đọc lý thuyết, làm bài tập trên Google Form và phải hoàn thành trước 4 giờ rưỡi chiều thứ Sáu nha. Sau đó cô sẽ check bạn nào chưa làm là cô sẽ make giáo viên chủ nhiệm đó. Rồi, okay? Now, let's review the reported speech a little bit. So, what is the most important thing when it comes to reported speech? When you report something, you have to change the tense, right? That is the most important thing, the most important point. And remember, you change the tense and also you change the pronoun and the adjective possessive according to the meaning of the sentence, okay? And don't forget to use reported verbs such as say or tell. And remember, with say, with the verb say, you have the preposition to, but with the verb tell, you just say tell somebody that, not tell to somebody or tell that, okay? Remember, we use tell somebody that and say to somebody that, okay? The word that is optional. You can use it or not. That's up to you. That is optional, okay? And for the tense, it's easy. So I will skip this one. You can read it again if you forget the rules, okay? About the adverbs of time and place, you have to change it too. If there is any of them in the sentence. For example, this, you have to change it into that. These, those, here, there, today, you change it into that day, tonight, that night, okay? Tomorrow, you can use the next day or the following day. And yesterday, you can use the previous day or the day before. Now, then. How about ago? The word ago, you change it into before or earlier. For example, 2 days ago, 2 days before, 2 days earlier, okay? And last, you change it into the previous. For example, last week, the previous week, or the week before. Next, you change it into the following. Or you can say, for example, next week, the week before. The week after, okay? The following week or the week after. How about the day before yesterday? The day before yesterday means tiếng Việt là gì? Ngày kia đó con. Ngày kia thì mình nói là sao? 2 days before. 2 days before. Vậy ngày mốt thì sao? The day after tomorrow. You can change it into 2 days after. Or you can use the phrase in 2 days time. Okay? Now, next one. Let's talk about imperatives. When you report an imperative, do not forget to use verbs such as ask or tell or order or request, okay? And then plus object plus to verb. If it is a negative sentence, you can use not before to verb. For example, do not go out. You can change it into his mother told him not to go out, okay? Now let's come to reporting questions. The most important thing that you have to remember, you have to bear in mind is that when you report a questions, always change the structure of the questions into the structure of a statement. Okay? Rồi, có một cái lỗi sai mà rất thường gặp khi các bạn tường thuật câu hỏi, đó là các bạn rất là hay quên đổi cấu trúc câu hỏi thành cấu trúc câu trần thuật. Có nghĩa là nếu câu hỏi đó có động từ to be hoặc là những cái trợ động từ have, has hoặc là mấy cái như will, would này nọ thì các bạn phải đưa nó về sau chủ ngữ nha. Còn mấy cái trợ động từ như là did nè, do hoặc là does gì đó thì bỏ. Ok? Nhớ ha, đổi cấu trúc câu hỏi thành cấu trúc câu trần thuật. Được chưa? Okay. How about the types of the questions? If it is a yes/no question, do not forget to use the word if
or whether. Câu hỏi yes no thì mình phải mượn từ hỏi if hoặc là whether nha. And if it is a question word, well, very simply, you just use the question word again. Okay? For example, where is Tom? You say he wondered where Tom was. Okay? Now, sometimes the sentence, it has a special purpose, so you have to use a verb that is suitable to the purpose of the sentence. Thỉnh thoảng nó còn cái câu tường thuật, cái câu mà người ta nói đó thì nó mang một cái ý nghĩa khác, cho nên nó là mình phải tùy thuộc vào cái ý nghĩa của cái câu đó mà mình dùng cái động từ tường thuật cho nó phù hợp nha. For example, shall I bring you some tea? So it is not a normal question, right? It is an offer, okay? Ví dụ như cái câu này, shall I bring you some tea? Câu này không phải là câu hỏi con, mà nó là một cái lời đề nghị, đúng không? Một cái lời đề nghị, một cái lời mời. Cho nên khi tường thuật câu này, con không có tường thuật cái kiểu là she asked me if she should bring me some tea, không nói vậy ha. Mà mình phải dùng động từ tường thuật là offer, okay? You can say, she offered me some tea. Or she offered to bring me some tea. Offered somebody something. Offer to do something. Okay? Read it again so that you can recall the knowledge. Now, here in part 4, I give you some more verbs that you can use when you report a sentence with special meaning. Cái phần số 4 này là phần nâng cao nha. Cô cho con thêm một số cái động từ mà con có thể dùng để tường thuật một số cái dạng câu mà cái nghĩa nó hơi đặc biệt một xíu. Here, important, the most important here. This sentence. Đây, đặc biệt là cái câu này. Ví dụ như con gặp cái dạng câu mà if I were you, I would gì đó, thì con nhớ là khi tường thuật á là mình phải dùng động từ gì? Advise nha. Nhớ, cái này là phải nhớ kỹ nè. Cái này là thỉnh thoảng đi thi có đó. Rồi, một số động từ khác thì các bạn đọc trong đây nha. Chỗ nào không hiểu thì có thể hỏi lại cô. Ok. Rồi, number 5. Number 5. Remember, when you report a kind of question and the subject of the reported sentence and the subject of the question is the same, you can use the structure question word plus to infinitive, to verb. Khi mà cái chủ từ của câu tường thuật và cái chủ từ trong cái câu hỏi á con, nó giống nhau thì mình có thể dùng dạng cấu trúc từ hỏi cộng với to verb nha. Thí dụ như câu này, she said, what should I do? Thì thay vì tường thuật lại là she asked what she should do, thì con có thể tường thuật lại thành là she wondered what to do. Được chưa? Và nhớ chỉ dùng cái dạng này, dùng cái dạng mà từ hỏi cộng to verb khi mà hai cái câu nó có cùng một chủ từ và không được dùng đối với từ hỏi why. Nhớ là trừ why ra nha. Okay. And sometimes when you report a statement, you don't need to change the tense. There are two cases. The first one, when the reported verb is in present simple or future simple. Khi mà động từ tường thuật ở thì hiện tại đơn hoặc là tương lai đơn á con, thì con không cần phải lùi thì nha. Another case, that is when the reported sentence is when somebody tell you about a truth. Okay, so you don't need to change the tense to. Khi mà cái câu mình tường thuật á, nó là một cái sự thật hiển nhiên thì mình cũng không cần phải lùi thì. Đây là hai trường hợp mà mình không cần phải lùi thì. Okay, but just for your information, because normally in the test you won't encounter these cases. Nhưng mà thường trong bài thi không có gặp dạng này đâu con. Rồi, thôi cứ nhớ câu tường thuật là nhớ phải lùi thì nha. Now, take some minutes to review the rules of reported speech again, and then do the practice. Okay? Let's spend about 15 minutes. Yeah, 15 minutes. And do the first 10 questions. The first 10 questions in the practice part. Okay? Rồi, các bạn dành khoảng 15 phút đọc lại lý thuyết nha. Rồi, xong rồi làm cho cô 10 câu đầu tiên của phần practice nhé. 15 minutes.
Okay, I have random some numbers. So if you see your number on the screen, please type your answer to the column next to it. You have to send us the link first. Oh, sorry. Here you are. Follow the link, and if you see your number, please type your answers. Okay? If you haven't finished, be quick.
Oh, nearly done. Only one left. Số 35 xong chưa con? Các bạn gọi đáp án xong nhớ enter nha, enter nó mới hiện ra nha. Hồi nãy có bạn gõ đã đời xong không enter, cô chờ hoài luôn. Rồi, okay, got it. Now, let's begin. Okay, so number 1. Ủa, nãy giờ có bật mic không ta? Có. Rồi, number 1. Did you see the accident yesterday? He says to his friends. So it is a question in past simple, right? So the first thing you have to change it into past perfect. Câu này là câu hỏi ở thì quá khứ đơn, cho nên con nhớ lùi thì thành quá khứ hoàn thành nha. Okay? And the subject in this sentence is you, but he was talking to his friends, right? So you have to change you into they. You have to use the subject they. Okay? And the phrase yesterday, you have to change it into the day before.
Okay, and because it is a yes no question, so you have to borrow the word if, right? Rồi, cái này là câu hỏi yes no, cho nên cái chuyện đầu tiên mình phải làm là mượn từ hỏi if, được chưa? Rồi, sau đó chủ ngữ, tới chủ ngữ ha, chủ ngữ là you, nhưng mà ở đây là anh này đang nói chuyện với bạn số nhiều nha, cho nên mình phải đổi chủ ngữ you thành they ha. Quá khứ đơn thì mình đổi thành quá khứ hoàn thành, cho nên chỗ này là had seen ha. Và cuối cùng trạng ngữ chỉ thời gian yesterday thì đổi thành the day before hoặc là the previous day cũng được nha. Ok. Và các bạn nhớ là phải đổi cấu trúc câu hỏi thành cấu trúc câu trần thuật, cho nên chỗ này phải là had seen nha, they had seen chứ không có had they seen nha con. Rồi, number 2. Have you finished the report? Okay, similarly we have a yes no question in present perfect. So we have to borrow the word if. We have to use if, and then present perfect you change it into past perfect. Rồi, hiện tại hoàn thành thì đổi thành quá khứ hoàn thành, và nhớ là đưa cái trợ động từ had về sau chủ ngữ nha. Đổi cấu trúc câu hỏi thành cấu trúc câu trần thuật. Ok. Rồi. Next one, number 3. Number 3. Ủa, ở đây có 2 câu số 3 ha. Cô đánh nhầm cái số thứ tự. Cái câu số 3 đầu tiên là cái gì vậy? I can't meet you either today or tomorrow. Có ai nào làm câu đó không? Là câu này. Ok. Rồi. He said that she could not meet me. Wait. Ok. Rồi. Đầu tiên, I thì chuyển thành she, bởi vì cô ấy đang nói đúng không? Can't thì mình đổi thành could not hoặc là couldn't. That's up to you. You ở đây thì mình phải đổi thành gì không? Ở đây là said her, không biết cô ấy nói với ai đúng không? Thì cứ cho là cô ấy nói với mình đi. Cho nên you ở đây con phải đổi thành me nha. Rồi, today thì phải đổi thành that day. Ok, today đổi thành that day. Và tomorrow you change it into the day after. Or the following day. That's up to you. Okay. And the word that here, it is optional. You can write it or not. Optional. And next one, the second, number 3. Where are you going? He said to his daughter. Okay. This one is a question with the question word where. So you just keep the question word. Okay. And you change it into she because he's talking to his daughter. So you have to use the subject she, right? And the present continuous, you change it into past continuous, was going, okay? And don't forget to move the verb to be after the subject. Right. Number 4, you needn't do it now, she said to me. She told me that, okay? I didn't have to do that nữa. Do it mà con. Chỗ này do it thì mình giữ là do it nha. Chừng nào mà this á, thì mình mới đổi thành that nha. Ở đây it thì giữ nguyên. Chỉ có cái now á, là phải đổi thành then. Ok. Rồi, didn't thì mình đổi thành didn't have to. Hoặc là didn't need to cũng được nha. Didn't have to or didn't need to. That's up to you. Just remember to change now into then. Okay. Number 5. If I see her, I will give her these books. Okay. So you say, he said that if he saw her, he would give her those books. That's good. See, you change it into saw, will, would, these thì đổi thành those. Very good. But just one thing that you should be careful here. If you report a statement, a sentence, what the clause begin with if or when, you should write it at the end of the sentence. Okay. Khi mà con tường thuật một cái câu mà nó có cái mệnh đề phụ bắt đầu bằng if hoặc là when đó con, thì con nên để cái mệnh đề phụ ở cuối câu nha. Okay. Mệnh đề phụ mình để cuối câu ha, mấy cái mệnh đề bắt đầu bằng if hoặc là when hoặc là because, although này nọ đó, để cuối câu. Okay. Right. He said that he would give her those books if he saw her. Okay. We have another way to report this sentence.
You see, the meaning of this sentence is you can see that it is a promise, right? So you can report it using the verb promise too. You can say, he promised to give her those books if he saw her. Okay? Promised to do something. He promised to give her. And number six, we have, what will you do next week? Okay, this one is a question with the question word what. So you just keep the question word, okay? And the subject you change it into I because he's asking me. So you, it means I. Will, you change it into would. That's right. But you have to change the structure of the question into the structure of a statement. Remember? So we have to move would after the subject I. Okay? So you have to say what I would do. And then next week, right? Okay. Next week you change it into the week after. Okay? Or the next week. That's up to you. Rồi, nhớ nha, nhớ đổi cấu trúc câu hỏi thành cấu trúc câu trần thuật ha. Will, would này nè, trợ động từ have, has, had này nè, thì phải đưa về sau chủ ngữ. Động từ to be nữa cũng đưa về sau chủ ngữ luôn. Rồi, number 7. Can I sit beside you, Lynn? Said George. Okay. George asked Lynn if he could sit next to her. That's good. That's good. Can we change into could, and we use it before, after the subject. Okay. Right. Number 8. This is an imperative, right? So to report an imperative, we use verbs such as tell or order or request or ask. Okay, and then subject and then to verb, right? So we say, her mother told her not to add, right? Not to add. Here, not to add too much sugar to the food. Okay, good job. Tell somebody to do or not to do something. Yêu cầu ai không làm cái gì đó. Number 9. Okay, when you see the phrase, if I were you, I would. If you see this phrase, you will use the reported verb advise. That's good. Advise. You can say advise somebody to do something. So we say advise her student to read the exam questions very carefully. Very good. Or student, plural or singular? Plural. Be careful. Be careful. Trời ơi. Hồi xưa thi tuyển sinh á, cái câu rewrite nó tới nửa điểm lận, cho nên con sai lỗi nhỏ thì sẽ bị trừ 0,25 thôi. Nhưng mà bây giờ nó còn có 0,25, con mà sai một cái lỗi chút xíu thôi là mất hết nguyên điểm câu đó đó. So be extremely careful, please. Number 10. I will take you to the zoo this Sunday, he said the little boy's mother. So you can see this one is a promise, right? Oh, I just gave you the verb promise already. So you say, his mother promised that she would take him to the zoo that Saturday. Yeah, that's good. That's good. You can use the structure promised plus that clause. That's okay. And if you use that clause, you have to change the subject I into she, will, you change it into would, and you change it into the object him. And this Saturday, you change it into that Saturday. A little bit long, right? You can simply write like this. His mother promised to take him to the zoo that Saturday. Much shorter, right? Rồi các bạn có thể thay vì dùng cấu trúc promise cộng với that clause thì các bạn có thể dùng cấu trúc promise cộng to verb. Ngắn gọn hơn, đúng không? So, do you have any question? Any question? Gì? Nói gì? Hồi nãy giờ cô không thấy tin nhắn luôn á. Oh, if you have any question, just
turn on your microphone and ask me at any time. Okay? Any problem, any question, just say it out loud. Okay? I don't mind if you interrupt me to ask questions. I welcome all kinds of questions. Okay? So, anyone, anything? Rồi, không có vấn đề gì hết đúng không? Hết giờ rồi. Khoan. Just one more thing before we call it a day. I told you that you should finish the self-study exercises before Friday, right? But when I checked the responses, some of you have done the self-study exercises, and I see that some of you have the incorrect answers. So I think that you should do the self-study exercises on Friday, so that on Thursday, so that on Friday we can correct the questions in the self-study content. Okay? Việc xúc. Rồi, hồi nãy cô kêu mấy đứa là làm bài tự học vào trước 4 giờ rưỡi chiều thứ Sáu đúng không? Nhưng mà hồi nãy rảnh quá cô mới check responses đó mấy đứa. Thì cô thấy là có mấy bạn làm sai á nha, bài dễ gì mà làm sai đó. Cho nên là thôi, các bạn, cái tiết tự học là ngày thứ 5 đúng không? Thì cái tiết đó các bạn làm bài học tự học luôn đi, hoàn thành luôn cái bài đó trong ngày thứ 5. Để thứ Sáu có tiết á, cô sẽ sửa bài tự học luôn nha. Ok? Nghe rõ không? Nghe rõ không mấy đứa? You got it? Cô nói lại cái cô bên con nó bị đứng. Rồi, để cô gửi vô tin nhắn luôn cho mấy đứa khỏi quên nha. Rồi, các bạn nhớ hoàn thành bài tự học vào ngày thứ 5. Để thứ Sáu cô sửa bài. Được chưa? Nãy cô cho cô ơi, làm rồi làm lại cô. Không làm rồi, không làm rồi thì tốt. Yeah. Tại vì lúc đầu á là cô nói là tụi con hoàn thành trước 4 giờ rưỡi chiều thứ Sáu ha. Nhưng mà hồi nãy cô thấy có một số bạn làm sai, cho nên là thôi làm trong ngày thứ 5 đi, để thứ Sáu cô sửa bài luôn ha. Rồi tuần sau á là mình vô bài mới luôn ha, chứ mình không có ôn nữa. Được chưa? You got it? Rồi nhớ ha, bài tự học hoàn thành trong ngày thứ 5 cho cô. Ok? Nói chung là tiết tự học là tiết nào thì cái tiết đó ngồi làm bài tập, và phải xong trong cái tiết đó luôn nha. Okay, any questions? If you have no question, goodbye class. See you next week. Oh, sorry, see you tomorrow. Goodbye and enjoy your Mid-Autumn Festival. Eat mooncake if you have. Goodbye class. Chào cô. Bye. Miss ơi, Miss forward cái bài tự học lại qua mail này của con rồi Miss, thì con đổi mail